Ok, sao test kit level 275C Pro với Aqua Cream Zero. Ok, bắt đầu thôi. Cái này nó gì nhỉ? Tap cáp lốc, shift, control, window, ss, nút xóa, enter, nhiều hướng. Và đây là bổ sung thêm sau test của Realbox Greywood V3. Con Greywood V3 này thì tôi không lắp vào phím vì nó chỉ có 10 con hãng tặng thôi, nên là gọi là đánh để mà cho nó phong phú video mà.